Chào các cụ nha, lại bắt đầu kiếm mấy cân gạo xấu rồi. Thì ăn bắt đầu đi đèo rồi. Vắng mặt đâu một tháng không đi, bây giờ lại đi lại rồi. Chào mừng em đến với nhà của bọn anh. Các anh ở đây à? Ồ, bọn anh sống đâu chả được. Thoải mái đi. Trông đẹp quá. Đẹp đúng không? Làm mấy cân gạo xấu anh em ơi. À, xe nó qua tạt ghê. Cuốn hết lên trên nước rồi. Bây giờ vẫn rải rác quá. Bắt đầu vào anh ạ. Chỉ vài trăm. Hơn mình cuốn. Các độ dầm chăm hơi nhiều. Để quà thì mày toán loạn. Tất một góc, sợ thật. Tất ngoài nước kìa. Bắt đầu về. Đâu tối bắt đầu kéo về rồi đấy. Cụ nhìn đi.
đấy. Thiên hạ vô địch rồi đấy. Nhìn cứ vào đèo này là thích rồi đấy. Vẫn bay về. Dần dâm.